Hello, xin chào các bác nhé. Quay trở lại kênh thì hôm nay em sẽ trả lời các bác là cái thắc mắc là ở cái mức giá mà tầm phân khúc dưới 2 triệu các bác nên chọn những con máy Hàn nào để phù hợp với mục đích sử dụng của các bác. Thì hôm nay em có một cái sản phẩm ở đây muốn giới thiệu cho các bác, đó là con máy Hàn Kobe X Super 250 nhé. Với cái mức giá là 1.850.000, cùng với đó là một số cái phần quà đi kèm, thì các bác đưa ra quyết định xem là có nên sử dụng những con máy tầm giá rẻ như thế này hay không, để đi công trình hay không, và nó có thể đáp ứng được cái nhu cầu của bác hay không. Thì chúng ta hãy cùng xem hết video nhé. Đây các bác nhá, một con Super 250X công nghệ Nhật Bản đây. Dòng Hàn đang để là 193 và test thực tế tại xưởng luôn. Test thực tế tại xưởng luôn cho các bác xem. Nữa để cho các bác xem cái chất lượng mối hàn của nó. Đang thi công cái bồn dầu nha các bác nhá. Con này thì kéo được cả que 2 ly 6, 3 ly 2, que 4 ly, kéo được hết. Đây anh em nhá, mối hàn thực tế nó đây nhá. Đấy, vảy rồng, vảy ráo, con này vảy TT luôn này. Đẹp chưa? Mối hàn đẹp chưa? Đấy, mối hàn thực tế nó. Đấy, test thực tế không anh em lại bảo là làm màu. Đây. Con nào mà thích những cái con máy này đi công trình thì cái số điện thoại em để ở phần dưới của màn hình ấy, các bác gọi điện đặt hàng bên em gửi hàng kiểm tra test thoải mái rồi thanh toán. Con máy của hãng Kobe thì thực sự nó là thiết kế rất là đẹp luôn. Cái nước sơn của nó là màu đỏ kết hợp với màu trắng. Nước sơn thì rất là bóng, rất là đẹp. Các cái viền bo góc của nó này thì được bảo vệ bằng cái tấm nhựa này để tránh va đập chấm móc méo cái kết cấu bên trong nhé. Bên này thì là kìm hàn kẹt mát thì các bác kết nối ở đây. Các cái dấu âm dương thì nó được khắc laser nhé. Các chìm thì nó sẽ không bị mờ khi chúng ta sử dụng mà có bụi bẩn bám vào, không biết là đâu là âm đâu là dương. Còn bên này là nút chỉnh dòng hàn nha các bác, nút chỉnh dòng hàn này, đồng hồ điện tử này, đồng hồ điện tử hiển thị dòng hàn này. Đấy. Ở đằng sau đít thì ta có cái quạt tản nhiệt nhé, quạt tản nhiệt và công tắc đuôi, lát nữa thì em sẽ ra kho test trực tiếp cho các bác nhé. Mà con này thực tế là bên em đang dùng ở bên kho nhé, đang dùng một con này ở bên kho. Và thay vì các bác là bỏ tiền ra nhiều, ví dụ các bác sử dụng với mục đích ít, không cần nhiều đến không cần sử dụng nhiều thời gian, hoặc là cần phải kéo que 4 ly 5 ly, thay vì các bác bỏ một đống tiền ra các bác mua những con máy Nhật, con máy của Anh Quốc với giá thành nó có thể đất gấp đôi, gấp 3 hoặc thậm chí gấp 4 lần con máy chính hãng của Nhật, thì các bác có nên sử dụng những con máy thế này hay không, có nên bỏ tiền ra hay không, hay là chỉ cần bỏ một số tiền nhỏ hơn mà vẫn có thể sử dụng được các cái tính năng công năng của các bác. Phụ kiện đi kèm của máy là đầu tiên là có một cái kìm hàn này, rơi cái dây hàn rơi vào tầm 4 mét cho các bác. Dây hàn này là vào 4 mét, phụ kiện đầu tiên. Thứ hai là thêm một cái mặt nạ này. Mặt nạ hàn bằng nhựa, thì cái này của nó sẽ không nhìn được xuyên qua lúc mà các bác không hàn nha. Nó kính của nó là gọi như là màu đen xít rồi, chỉ khi nào mà hàn phát ra tia lửa thì các bác mới nhìn được qua và cái xác định được cái vị trí của mối hàn. Cái này là đồ đi kèm thôi. Nếu mà như mà các bác mà hôm nay mà xem cái video này muốn mua con máy này, bọn em sẽ tặng cho thêm các bác là một cái kính hàn điện tử nhé. Kính hàn điện tử nó khác với cái mặt nạ hàn là như nào. Kính hàn điện tử là khi nào các bác hàn nó sẽ tự động tối lại, còn cái này thì bình thường nó đã tối rồi. Khi mà các bác đeo vào các bác cũng, nếu mà không hàn ấy thì nó không nhìn được cái gì luôn. Còn cái kính hàn điện tử này không hàn, nó vẫn sáng, nó vẫn đeo được cái nó vẫn nhìn được như lúc ban đầu nhé. Thì hôm nay bác nào mà xem được cái xem được cái video này, em sẽ tặng cho các bác một cái kính hàn này kèm với con máy này. Dây kẹp mát của nó thì rơi vào tầm 2 mét thôi. Quan điểm của em thì cái dây kẹp mát 2 mét này thì nó là hơi ngắn. Nếu mà nhà thiết kế nó đưa ra có cái dây nó tầm 3 mét trở lên thì các bác có thể là
đi kèm với cái dây cái kìm hàn này, dây hàn này 4 mét thì nó sẽ hợp lý hơn, thì hơi ngắn 2 mét. Ở đây là cái tay cầm để các bác cài vào đây để sử dụng mặt nạ nhé, cài vào đây để sử dụng cái mặt nạ hàn này. Tiếp theo là gì đây? Tiếp theo là một cái búa gõ xỉ. Máy hàn que thường thì các hãng đều cho chúng ta là một cái búa gõ xỉ nha các bác, bởi vì hàn que xỉ rất nhiều, và cần những cái búa gõ xỉ. Nếu mà như hàn tích thì chúng ta không cần không cần búa gõ xỉ. Và hôm nay đặc biệt bác nào mà xem được cái video này mà mua con máy hàn này thì bên em sẽ tặng cho các bác một đôi găng tay da bò. Đôi găng tay da bò trị giá 50.000 các bác. Bình thường cái đôi găng tay bình thường, nhưng mà các bác mà hàn ấy mà không có cái đôi găng tay này, như hôm trước em hàn này, có đi hết cái lớp lông da tay này luôn, đi hết nha. Cái sức nóng của cái mối hàn nó phát ra mới đầu các bác hàn bình thường ấy thì nó không có cảm giác gì đâu. Bởi em đã thử test rồi, không có cảm giác gì. Nhưng mà sau về nhà bắt đầu da nó mới đổi màu và nó như là xám nắng ấy, giảm nắng, như ở nhiệt độ đây nó sẽ cao hơn, giảm nắng và nó sẽ làm cho chúng ta là cháy da, sau đó thì sẽ bong dần và chúng ta cảm giác ngứa nha. Vì vậy các bác nên là đeo đồ bảo hộ đầy đủ khi hàn nhé, có đồ bảo hộ đầy đủ, cộng tặng kèm cho bác là kính hàn này, bao tay da bò này, cái mặt nạ hàn này. Thì khi các bác dùng thì dùng, không dùng thì đeo cái kính hàn này cũng được nhé. Đấy, nếu mà các bác mà đi dùng đi làm công trình, các cái công trình mà như là kiểu như xưởng cơ khí nhỏ này, hàn cửa này, hàn bàn ghế này, hàn giường này, hàn bờ rào này, cũng đi công trình này, thì các máy hàn điện tử này nó là nhỏ gọn, nó tuy các bác nhìn mọi người nhìn thế này là nó to thôi, nhưng mà thực ra nó chỉ có tầm chục cân, chục kg, nó nhỏ gọn hơn chán so với các máy hàn cơ của Nhật. Máy hàn cơ của Nhật thì nó cái con mà 250A này nó rơi vào tầm 3 mấy cân, nếu mà các bác đi công trình mà vác cái con đấy thì khả năng là sẽ hết tay các bạn, đúng rồi, sẽ hết tay. Thì mà cái giá thành của nó thì nó đắt gần như gấp 3 lần cái con máy hàn điện tử này. Đấy, hàn điện tử của Trung Quốc này. Đấy, thì ví dụ như các bác mà sử dụng với các cái thời gian hàn tầm độ khoảng một ngày làm độ khoảng vài tiếng, thì các bác có thể sử dụng những con máy này nhé. Nếu mà các bác mà bỏ số tiền ra lớn quá để sử dụng những con máy Nhật ấy, mà chỉ có mục đích sử dụng của mình không nhiều đến mức đấy thì chúng ta là quá là lãng phí luôn. Đấy, các con máy Nhật sử dụng trong các cái trường hợp nào, các trường hợp mà công trình, các cái cơ khí nặng, nó gọi là cơ khí nặng, ví dụ như là đóng tàu hay là những cái thiết bị máy móc như là xe lu, xe máy xúc ấy, thì những cái miếng thép của nó dày độ khoảng 15-20 phân như này thì các bác nên sử dụng con máy Nhật. Người nó khỏe, nó hàn được que tầm một con máy tầm 300A. Những con máy to hơn thì những cái con máy đấy thì nó có thể là kéo được những cái que sắt, cái sắt dày 20 ly thì nó sẽ đảm bảo chắc chắn hơn cho các bác. Còn những con máy này thì các bác nên, những con máy này mà vào những cái máy móc như thế thì nó không chịu được đấy. Thế thì mà mức giá của nó chỉ bằng 1/3 thôi, nhưng mà vẫn có đủ thể sử dụng. Nếu mà các bác mà không dùng trong các cái trường hợp như thế thì các bác chọn con máy này nó sẽ hơn đấy.